đâu rồi, cứ chạy thẳng thôi. Tới đoạn cua đấy gì? Cứ chạy thẳng, cứ đến cua cứ chạy thẳng một đường là chú Triệu Đông đấy, nhưng bạn cứ chạy thẳng vào trong. Rồi, xuống sân bóng không? Chưa đến sân bóng đâu. Rồi, ok, thì khả năng là chú bán vật liệu cũ ấy rồi. Chạy vào đấy xong là nếu mà không có số thì tôi gửi số cho, tôi có số của anh ấy mà. Ok, thế để xem là để bạn thu xếp bạn xuống. Mua để đâu đấy? Ui. Gì? Mua để đâu đấy? Thôi xong rồi. Đi phải tai nạn. Thôi xong rồi. Xong rồi, có các hành trình nhá. Thôi. Ok. Tưởng vào xe mình sợ quá.